Welcome to Soulbridge International School of Business. Annyeonghaseyo, xin chào các bạn, mình tên là Thế Anh, 24 tuổi đến từ Đồng Nai, hiện đang học Marketing Management tại Soulbridge International School of Business ở Daejeon, một trong những thành phố lớn nhất của Hàn Quốc. Hôm nay Thế Anh rất vui khi có dịp giới thiệu về cuộc sống của sinh viên Việt Nam tại trường Soulbridge và chúng ta sẽ bắt đầu chuyến hành trình ngày hôm nay nhé. Giờ Thế Anh sẽ giới thiệu với các bạn về một giờ học của trường Soulbridge nhé. Next, I would like to present to you our group's proposal of building attraction in China market. We would like to present 1, 2, 3, 4, 5, 6 key elements of this business proposal. The first one is choosing the right attraction, right time. And then the second one is if possible, we want to change location from Hong Kong, China into Guangzhou to earn more market share. Xin chào, bạn có thể giới thiệu một chút về bản thân được không? Dạ, em chào anh, em tên là My đến từ Bình Dương. Dạ, em đã học ở Soulbridge được 2 năm rồi. Bạn cảm thấy môi trường học tập ở đây như thế nào? Ở Soulbridge rất là đặc biệt vì học ở Hàn Quốc nhưng mà kiến thức thì đến từ rất là nhiều nơi trên thế giới và rất là thực tiễn, áp dụng được rất là nhiều trong tương lai sau này. Bạn cảm thấy đội ngũ giáo viên ở đây như thế nào? Cũng là một phần đặc biệt ở Soulbridge vì giáo viên, giáo sư đến từ rất là nhiều nơi thế giới, như là có Hàn cũng có, Hàn Quốc cũng có và châu Mỹ, châu Âu, nên là cái lượng kiến thức rất là phong phú. Bạn thấy bạn bè cùng lớp của bạn như thế nào và trang thiết bị học tập ở đây như thế nào? Nói về bạn bè thì đó là cái điều mà em cảm thấy rất là hạnh phúc khi đến với Soulbridge, bởi vì ngoài bạn bè Việt Nam ra thì có rất là nhiều bạn bè ở trên thế giới cùng học với nhau ở đây. Thì lúc mà sau này thì sau khi tốt nghiệp ra trường rồi thì cảm thấy giống như là ở đâu trên thế giới mình cũng có quen một người bạn rất là đặc biệt. Còn về trang thiết bị, theo em thì trang thiết bị ở Soulbridge cũng thuộc hàng hiện đại nhất ở Hàn Quốc. Yo, look at the beautiful girls who wanna go to Vietnam, right? I'm sure about that, and I'ma tell you why. Beautiful name, daily fools, lovely city night. Just view Vietnam on your own, outside in, inside out. Listen to anthem of the past story, and now from the north to the south, from the V to IE and to T. They say I love Vietnam, even if you're not Vietnamese. Yo. Giới thiệu một chút về bản thân mình được không? Dạ vâng, chào anh, em tên là Hằng, em năm nay 23 tuổi và đến từ Hà Nội. Hiện tại thì em đang học chuyên ngành Marketing Management MBA tại Soulbridge. Em có thể nói cho mọi người biết về những hoạt động của mình mà em đã tham gia được không? Thật sự là rất là may mắn khi mà đến Soulbridge thì em được trở thành một trong những thành viên của Student Council. Chính vì vậy mà em được tham gia tổ chức cũng như là một trong những thành viên của nhiều câu lạc bộ ở trong trường. Thì sinh viên Soulbridge được tham gia rất là nhiều những cái hoạt động ngoại khóa ngoài giờ học. Các bạn có thể tham gia những câu lạc bộ như là dance, football, bowling, vocal music club. Và từ những hoạt động đấy thì các bạn có thể học hỏi thêm rất nhiều kỹ năng mềm và tham gia giao lưu học hỏi từ bạn bè từ khắp nơi trên thế giới. Có thể nói cho mình biết là những kỹ năng nào mà bạn đã học từ những chương trình này được không? Khi mà tham gia các hoạt động ngoại khóa thì các bạn sinh viên có thể nâng cao cho mình những cái kỹ năng mềm, kỹ năng thuyết trình, kỹ năng nói trước đám đông, rồi kỹ năng làm việc nhóm. Nhất là cái kỹ năng làm việc nhóm khi các bạn tham gia câu lạc bộ thì các bạn có thể phát triển cái kỹ năng đấy rất là tốt. Ngoài ra thì các bạn ngoài các bạn ở trong lớp ra thì khi tham gia câu lạc bộ những hoạt động ngoại khóa trong trường, các bạn có thể kết nối với tất cả các bạn sinh viên trong trường, và nhờ vậy thì trong tương lai những cái network của các bạn có thể rộng hơn và để cả sự thành công. 겨울에 태어나 아름다운 당신은 눈처럼 깨끗한
나만의 당신 겨울에 태어난 사랑스러운 당신은 눈처럼 맑은 나만의 당신 하지만 봄, 여름과 가을, 겨울 언제나. Bây giờ chúng ta sẽ có một buổi nói chuyện nhỏ nhỏ với những học sinh đã tốt nghiệp với trường Sonric. Xin chào hai em. Dạ, hai. Em có thể giới thiệu một chút về bản thân được không? Mình tên là Thanh, mình đến từ Bình Dương. Mình vừa mới tốt nghiệp BBA tại Sonric, chuyên ngành của mình là International Marketing. Dạ, còn em tên là Phương, em cũng đến từ Bình Dương và năm nay em 22 tuổi. Em vừa tốt nghiệp mùa hè này và chuyên ngành của em là International Business and International Finance. Sau khi tốt nghiệp thì hai em có thể nói cho anh biết được những dự định tương lai của mình được không? Sau khi tốt nghiệp thì em dự định là sẽ tiếp tục học lên MBA tại đây, vì em cảm thấy là Sonric đã tạo rất nhiều cơ hội cho em để tạo nhiều mối quan hệ về em đã học hỏi được rất nhiều từ trường, và điều đặc biệt là trường đã tạo cơ hội cho em biết thêm một ngoại ngữ thứ ba, đó là tiếng Hàn, và bên cạnh đó thì mình có thể học thêm tiếng Hoa hoặc là tiếng Nhật. Thì như anh đã biết thì em đến từ Bình Dương, thì có Hàn hiện giờ rất là có nhiều công ty Hàn Quốc tại Bình Dương, thì em nghĩ là sau khi tốt nghiệp em sẽ có cơ hội kiếm được việc làm với công ty tại Việt Nam. Dạ thì như anh đã biết thì em vừa mới tốt nghiệp năm nay, nhưng mà trong quá trình học tại trường thì trường Sonric cũng tạo điều kiện cho học sinh đi thực tập ở những công ty tập đoàn lớn của Hàn như là Bosco và Samsung. Thì may mắn thì mùa hè năm ngoái em đã thực tập ở Bosco. Thì trong quá trình thực tập em nghĩ thì em khá thích nghi với công ty Hàn. Vì thế dự định trong tương lai của em là em muốn đăng ký để đi làm trong công ty Hàn phát triển hệ thống bình hoa. Cảm ơn em, anh chúc hai em ước mơ mong thành. Dạ, cảm ơn anh ạ. Xin chào bạn có thể giới thiệu cho mọi người biết về bản thân mình được không? Xin chào tất cả mọi người, em tên là Nguyễn Bảo Thanh Tình, em hiện tại sinh viên năm 3 học ở Sobridge. Bạn có thể nói cho mọi người biết về chính sách công việc ngoài giờ của trường? Ở Sobridge thì có là rất nhiều part-time job như library assistant hay là teaching assistant, gym assistant và cafeteria assistant. Bạn nói cho mọi người biết về công việc bạn đang làm được không? Hiện tại em đang làm summer English camp teaching assistant, cũng giống như một loại teaching assistant và nó được mở vào mùa hè và mùa đông. Bạn có thể nói cho mọi người biết thêm về công việc của bạn đang làm và bạn học được gì từ chương trình này? Hiện tại em đang làm summer English camp và em có thể học được cách dẫn dắt các em trẻ nhỏ hay là dạy các em trẻ nhỏ tiếng Anh, giúp đỡ em tốt hơn về mặt tiếng Anh. Chào mừng các bạn đã đến với thư viện của trường Sonric, một trong những nơi rất là nhiều sách dành cho học sinh, cung cấp những kiến thức rất cần thiết cho học sinh sau khi những giờ học tập vất vả. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đến với thư viện nhé. Xin mời các bạn hãy cùng tự do tham quan. Thư viện của Sonric International School of Business tại lầu 2 là nơi các sinh viên thường đến ngoài thời gian học trên lớp, với các trang thiết bị hiện đại và hơn 7.300 đầu sách, bao gồm sách về quản lý, tài chính, kinh tế, marketing, văn hóa với ngôn ngữ chính là tiếng Anh. Đặc biệt, trường Sonric còn có thư viện sách online dành cho sinh viên. Come
Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phỏng vấn hai bạn sinh viên Việt Nam đang học tại thư viện. Xin chào hai bạn có thể giới thiệu một chút về bản thân mình được không? Xin chào các bạn, mình là Bình, mình đang là sinh viên năm 3 học tại Cambridge. Xin chào các bạn, mình tên là Mai, mình đang là sinh viên năm cuối tại Cambridge. Hai em có thể nói cho anh biết được những chính sách học của trường và những kinh nghiệm học tập của em tại đây không? Dạ, tại trường thì mình có 4 chuyên ngành Finance, Marketing, Business với lại Entrepreneurship. Cho bậc đại học như em thì em cần 140 tín chỉ để tốt nghiệp, trong đó có 15 tín chỉ một chuyên ngành và 125 tín chỉ các môn còn lại. Cho bậc thạc sĩ thì cần có 50 tín chỉ để tốt nghiệp. Nhà trường có rất là nhiều chính sách học bổng để hỗ trợ cho sinh viên, đặc biệt là sinh viên Việt Nam. Mặt bằng chung của học bổng đầu vào dành cho sinh viên Việt Nam là từ 50 cho đến 70% khi các bạn apply vào học tại Cambridge. Ngoài ra trong quá trình học tập tại đây, các bạn có thể nâng cao học bổng của mình bằng cách là đạt một số điểm thật cao và tham gia một số các hoạt động của nhà trường. Và điểm để cho các bạn giữ được học bổng mỗi học kỳ là 375. Hai bạn có thể nói cho anh biết được về những bí quyết học tập của hai bạn để giữ được học bổng không? Dạ, đối với em thì học tại Cambridge thì kỹ năng tự học là kỹ năng quan trọng nhất mình cần có. Bởi vì khi ở Việt Nam thì ngồi nghe giáo sư giảng bài trên lớp là đã đủ rồi. Bởi vì giáo sư cũng không yêu cầu nhiều lắm, mình chỉ cần học thuộc bài là đã có thể đạt được điểm cao. Nhưng tại Cambridge thì ngoài việc lắng nghe giảng bài trên lớp, về nhà em còn phải đọc sách rất là nhiều để mà viết được bài luận văn. Bởi vậy em thường rất hay đến thư viện để đọc sách. Thư viện trường có rất là nhiều sách. Ngoài ra trường còn có thư viện online và em có thể tìm hiểu và tham khảo sách online tại nhà. Chào các bạn, và bây giờ mình sẽ tiến hành giao lưu với một chị sinh viên đang thực tập tại một công ty nước ngoài. Xin chào chị Giang, chị có thể giới thiệu một chút về bản thân mình được không? Xin chào các bạn, mình tên là Giang, mình là sinh viên năm cuối học MBA ở Cambridge. Chị có thể nói cho mọi người biết về chị đang thực tập ở đâu và những kiến thức chuyên môn của chị khi chị học ở trường đã áp dụng như thế nào khi chị đi thực tập? Mình đang thực tập ở công ty Boss Career, một công ty của Đức, và phòng ban mình thực tập là phòng kiểm soát tài chính. Những cái công việc mình đang làm hiện tại thì mình cũng đã áp dụng rất là nhiều từ việc học ở trường, ở lớp, và học ở Cambridge thì có thể cung cấp đầy đủ, gần như là đầy đủ những cái kiến thức mà mình đang làm việc. Chị có thể cho em biết về những cái cơ hội làm việc tại Hàn Quốc sau khi chị tốt nghiệp Cambridge không? Mình nghĩ học ở trường ở lớp ở Cambridge thì cũng kiến thức không học được nhiều, và ngoài ra còn có thêm kiến thức thực tế thì cơ hội kiếm việc làm của sinh viên cũng rất tốt. Bên cạnh đó trường có trung tâm phát triển việc làm cho sinh viên, luôn là cố gắng tìm việc làm phù hợp cho sinh viên sau khi ra trường. Tại Tế Anh đang ở ký túc xá dành cho các bạn sinh viên trường Cambridge, và đằng sau phía Tế Anh đây là ký túc xá dành cho các bạn sinh viên nữ, và đằng xa ở phía kia chính là ký túc xá dành cho các bạn sinh viên nam. Và bây giờ thì anh sẽ cùng các bạn đi coi một phòng ký túc xá dành cho sinh viên trường Cambridge nhé. Ta sẽ đến với phòng thư viện dành cho các sinh viên trường Cambridge. Hiện tại thì chúng ta đang ở thư viện dành cho các sinh viên trường Cambridge, nên chúng ta hãy cùng giữ im lặng nhé. Tại vì thư viện chính là nơi mà các bạn sinh viên thường xuyên đến đây và học bài cho các kỳ thi của mình. Bây giờ chúng ta tham quan nhé. Đây chính là phòng ăn dành cho các bạn sinh viên. Thì các bạn sinh viên Việt Nam thường tới đây để cùng nhau nấu nướng trong các buổi ăn chiều, buổi ăn trưa. Các bạn hãy cùng tham quan một phòng.
Đây chính là khuôn viên ký túc xá nhà ăn của trường. Các bạn sinh viên thường đến đây để ăn buổi trưa và buổi sáng, buổi trưa và buổi tối, dành cho những bạn mà rất là bận rộn, không có thời gian nấu ăn cho riêng mình. Chào em vừa mới chơi thể thao xong phải không? Em vừa chơi thể thao xong. Em có thể giới thiệu cho mọi người biết về bản thân mình được không? Em tên là Hạnh, em đến từ Bình Dương. Em cảm thấy những cái phong trào thể thao của trường mình như thế nào và em đúc kết được gì sau những phong trào thể thao này? Dạ, sau 2 kỳ học tại đây, ngoài những giờ học căng thẳng ra, em rất là cần phải chơi thể thao để cải thiện sức khỏe và để giảm stress. Em thấy rất là giúp ích cho em. Thứ hai là ngoài việc chơi thể thao ra, em còn đó là một cái cơ hội để cho em có thể quen biết thêm với các bạn bè, các bạn nước ngoài có, các bạn Hàn có, rất là tuyệt vời. Em cảm thấy phong trào thể thao của trường mình như thế nào? Dạ, thưa anh là ở trường, ngoài những cái câu lạc bộ thể thao riêng, trường cũng có tổ chức một ngày được gọi là ngày Sport Day. Nên ngày đó mọi người có thể cùng nhau đến, cùng nhau chia sẻ, cùng nhau tham dự các hoạt động thể thao. Tức là đó là một cái cơ hội để mọi người làm bền chắc thêm cái tình đoàn kết, rất là vui và thú vị. Và bây giờ thì anh đang ở trong ký túc xá dành cho sinh viên nam. Bây giờ thì anh sẽ đến một phòng của bạn sinh viên Việt Nam đang ở đây. Hello. Hi guys. Come on, Jun. So, where your roommate? He went to study. Okay. The room I studying like summer, but he's studying now. Yeah. So living with a Vietnamese guy, Yeah. right? So what do you think about Vietnamese? Many people something. The thing that I really like Vietnamese people, I think you know that guys, right? They're really friendly. Yeah. And they all like get together close. So I really like. So what did you study? What did you learn from living with Vietnamese guys? What I learned, I can say that I learned some words. And like the thing that I learned from Vietnamese people is like be friendly. Yeah. That's the most important thing. Thank you. What word? Oh. Who are you? Hey man. Hey. How was the study? It's good. Chào em, bây giờ anh sẽ hỏi em một số vấn đề về ký túc xá ở trường mình. Thì em có thể trước tiên em có thể giới thiệu một chút xíu về bản thân được không? Em là sinh viên năm cuối của trường Songbridge. Thì chuyên ngành là trong 2 chuyên ngành, tài chính và kinh tế quốc tế. Em cảm thấy môi trường ở ký túc xá của mình như thế nào? Môi trường ký túc xá thì chung là sống khá thoải mái. Phòng ốc thì các bạn có thể thấy là sạch sẽ, ngăn nắp, tiện nghi và thoải mái, an toàn. Khi ở với một người nước ngoài thì em cảm thấy như thế nào? Ở với người nước ngoài thì bao giờ cái gì có hai mặt. Nhưng ở với người nước ngoài thì một lúc đầu có thể không quen về một số khác biệt văn hóa, nhưng mà rất nhiều lợi ích. Thứ nhất là mình có thể thực tập tiếng Anh này, trao đổi văn hóa và có thêm nhiều cái thông tin để gặp bạn bè các nước. Xin chào. Chúng ta đang ở Ưng Hang Đông, một trong những khu shopping nổi tiếng tại thành phố Daejeon. Và đây là món chim tặc, tức là gà hầm tương, được làm từ gà. Đây là một trong những quán ăn mà sinh viên Việt Nam hay tập trung ở đây. Còn đây là món kim chi, một trong những món truyền thống của Hàn Quốc. Kim chi thì có rất là nhiều loại kim chi. Ở Hàn Quốc có tất cả là hơn 100 loại kim chi, có thể làm từ cải thảo, dưa leo và sâm. Xin chào. Chào các bạn, hiện tại chúng ta đang ở Old Downtown, Ưng Hang Đông là một nơi mua sắm rất là nổi tiếng của tỉnh Daejeon. Và bây giờ Thế Anh cùng với Yến Nam
Thùy và Thanh sẽ đi dạo một vòng downtown để mua sắm nhé. Xin chào các bạn thấy đây là khu vực underground, là khu vực mua sắm, shopping ở dưới tầng hầm. Nên khu vực này vào mùa đông và mùa hè rất là thuận lợi vì nó sẽ ấm hơn và mát hơn trong mùa hè. Qua đây thì các bạn sẽ được chúng tôi dẫn đi, hãy đi theo chúng tôi nào. 고양이처럼 넌 자꾸 앉아리 날 거야 내 앞으로 와 어서 화내보렴 내 섹시한 걸음이 머리